Môn võ công nào có thể khắc chế được Bắc Minh Thần Công? Bắc Minh Thần Công là một loại nội công tâm pháp thượng thừa, có nguồn gốc từ phái Tiêu Dao, được Tiêu Dao Tử sáng chế ra. Bất cứ ai từng đọc qua cuốn tiểu thuyết Thiên Long Bát Bộ của cố nhà văn Kim Dung ắt hẳn cũng đã biết. Bắc Minh Thần Công là một loại thượng thừa nội công tâm pháp do Tiêu Dao Tử, thủy tổ của phái Tiêu Dao sáng chế ra. Bắc Minh Thần Công được Đoàn Dự phát hiện cùng lúc với Lăng Ba Vi Bộ trong một lần dạo chơi ở Vô Lượng Sơn, đã vô tình nhận được hai quyển mật tịch này. Khi làm một chuyện tưởng như điên rồ, là dập đầu trước tấm bồ đàn 1000 cái, để tấm bồ đàn rách ra và lộ hai quyển bí tịch. Đây là một môn nội công có tác dụng hút nội lực của người khác để cho bản thân sử dụng. Bộ võ Bắc Minh Thần Công này có 36 hình vẽ con gái khỏa thân, ghi các yếu quyết, huyệt đạo, kẻ đứng, người nằm, hoặc trước mặt, hoặc sau lưng, cùng một khuôn mặt. Nhưng khi vui khi buồn, khi thì tình ý triền miên, khi thì tỏ vẻ bực bội, mỗi bức một khác. 36 bức, bức nào cũng có những sợi chỉ màu chạy trên thân hình ghi rõ bộ vị, huyệt đạo và phương pháp luyện công. Bộ này được ghi trên cuốn lụa mà cuốn lụa sau cùng ghi Lăng Ba Vi Bộ. Trong chương khẩu quyết tâm pháp đầu tiên của bộ võ công này, lão tử Tiêu Dao Tử đã khẳng định ngay rằng Bắc Minh Thần Công lấy nội lực của thiên hạ làm của mình. Người đời luyện công đều đi từ Vân Môn đến Thiếu Thương. Phái Tiêu Dao lại đi ngược lại, đi từ Thiếu Thương trở về Vân Môn, nên ngón tay cái vừa chạm vào người khác, nội lực của người liền chảy vào thân thể mình tới tận các huyệt. Khi tu luyện Bắc Minh Thần Công cần đề phòng hút nội lực của kẻ mạnh hơn mình. Cốt truyện Thiên Long Bát Bộ còn mô tả rằng kẻ nào dùng tới Bắc Minh Thần Công chỉ có thể hút nội lực của kẻ yếu hơn hắn, đấu với kẻ nội lực ngang bằng hắn, chứ không thể nào đọ với kẻ mang nội lực vượt xa mình. Vì nếu như nội lực kẻ địch mạnh hơn ta, tức là biển chảy ngược vào sông hồ, cực kỳ hung hiểm. Có 3 người học được bộ võ công này là Vô Nhai Tử, Đoàn Dự, Hư Trúc. Trong đó, chỉ có Vô Nhai Tử là học xong toàn bộ. Hư Trúc chỉ học được cách vận khí từ Thiên Sơn Đồng Lão, nhằm giúp bà ta đối phó với đám người trong 36 động, 72 đảo. Dưới hầm băng Tây Hạ, khi Hư Trúc phạm sát giới, định tự tử bằng cách lao đầu vào tường. Nhờ có Bắc Minh chân khí hộ thể nên không chết. Đoàn Dự, một nhân vật chính khác trong Thiên Long Bát Bộ, cũng có duyên nhận được bộ võ công này nhưng lại chỉ học trang đầu tiên. Trong khi Đinh Xuân Thu dành cả đời tìm kiếm Bắc Minh Thần Công ở Tinh Túc Hải, y không ngờ nó lại được giấu trong tấm bồ đàn, ngay trước bức tượng ngọc bích của cô gái mà Vô Nhai Tử yêu khi xưa. Môn võ công tâm pháp duy nhất khắc chế được Bắc Minh Thần Công là môn nội công tâm pháp thượng thừa, nhưng Bắc Minh Thần Công cũng có khắc tinh. Trước khi quyết định truyền lại 70 năm nội lực tu luyện của mình cho truyền nhân Hư Trúc, cốt là để Hư Trúc đủ nội lực để lãnh ngộ Bắc Minh Thần Công, Vô Nhai Tử có nói rằng trong giang hồ, loại võ công tâm pháp duy nhất có thể khắc chế được ma tính của Bắc Minh Thần Công chỉ có thể là dịch cân kinh từ Thiếu Lâm Tự. Cũng gần giống như Bắc Minh Thần Công, trong Thiên Long Bát Bộ còn có một môn võ công khác, cũng làm suy yếu nội lực của đối thủ, đó là Hóa Công Đại Pháp. Đây là một môn nội công được Đinh Xuân Thu sáng tạo dựa theo Bắc Minh Thần Công. Cả hai có cùng mục đích là làm suy yếu nội lực của đối thủ, nhưng Bắc Minh Thần Công có thể đem nội lực của đối phương để cho bản thân sử dụng, trong khi nguyên lý của Hóa Công Đại Pháp lại là hút chất độc từ các loài độc vật vào, rồi đánh vào cơ thể để tán hóa nội công của đối thủ. Bộ võ công này khuyết điểm là phải hút chất độc hàng ngày và cần dùng Thần Mộc Vương Đỉnh để luyện công. Đây cũng là nguyên nhân khi A Tử đánh cắp Thần Mộc Vương Đỉnh, Đinh Xuân Thu phải từ Tinh Túc Hải trở về Trung Nguyên để truy tìm. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.